Xin kính chào quý vị. Tháng 7 năm 2024, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 375 triệu đô la, tăng 17% so với tháng 7 năm 2023. Xuất khẩu tôm trong tháng 7 ghi nhận giá trị cao nhất kể từ đầu năm và đây cũng là tháng xuất khẩu tôm Việt Nam ghi nhận mức tăng trưởng tốt nhất kể từ tháng 2 năm nay. Lũy kế 7 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu tôm đạt hơn 2 tỷ đô la, tăng 8% so với cùng kỳ năm ngoái. Tháng 7 năm nay, xuất khẩu tôm ghi nhận tăng trưởng ở hầu hết các thị trường tiêu thụ chính như Mỹ, Trung Quốc, EU. Các thị trường như Nhật Bản, Hàn Quốc vẫn ghi nhận giảm hoặc chỉ tăng nhẹ trong những tháng trước đó, thì trong tháng 7 đã ghi nhận tốc độ tăng trưởng hai con số. Tồn kho giảm bớt, nhu cầu nhập hàng phục vụ các dịp lễ hội cuối năm khiến cho các thị trường tăng cường nhập khẩu. Bên cạnh đó, giá tôm nguyên liệu từ các nước sản xuất trên thế giới cũng như Việt Nam có xu hướng tăng, tác động tích cực lên giá tôm xuất khẩu. Đối với thị trường Mỹ, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ tăng 16%, đạt 89 triệu đô la trong tháng 7. Lũy kế 7 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 391 triệu đô la, tăng 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Lượng hàng tồn kho tại Mỹ đã giảm, các nhà bán lẻ cần bổ sung hàng tồn kho trước mùa lễ hội cuối năm. Thông tin kinh tế Mỹ có dấu hiệu tích cực nên dự kiến nhu cầu nhập khẩu tôm của Mỹ vẫn tăng trong quý 3 và giá tăng nhẹ kể từ tháng 7 trở đi. Đối với thị trường Trung Quốc và Hồng Kông, xuất khẩu tôm Việt Nam sang thị trường này có xu hướng phục hồi trong tháng 7 với mức tăng trưởng hai con số so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 7 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 399 triệu đô la, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc tăng trở lại nhờ nhu cầu nhập khẩu từ thị trường này tăng. Bên cạnh đó, Ecuador là đối thủ cạnh tranh chính của tôm Việt Nam tại thị trường Trung Quốc, phải đối mặt với kiểm tra gắt gao về chất lượng từ Trung Quốc và có một số lô hàng đã bị từ chối trong tháng 6. Điều này ảnh hưởng tới xuất khẩu tôm Ecuador sang Trung Quốc. Doanh nghiệp xuất khẩu tiếp tục phải đối mặt với những khó khăn như cước vận tải biển tăng, rủi ro xung đột trên thế giới. Hoạt động nuôi tôm trong tháng 8 và 9 cũng sẽ chịu ảnh hưởng của thời tiết mưa nhiều, dẫn tới khả năng từ nay đến cuối năm, lượng tôm thương phẩm sẽ không nhiều. Tuy vậy, các doanh nghiệp cũng đã có những chiến lược cho riêng mình như tranh thủ ký hợp đồng cho cả năm, tăng dự trữ nguyên liệu. Kỳ vọng những tháng cuối năm, kinh tế thế giới và các thị trường nhập khẩu chính sẽ có tín hiệu tốt hơn để ngành tôm có thể đạt được mục tiêu đề ra cho năm 2024. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.